Trong video hôm nay tôi sẽ sinh tồn trong một thế giới 100% là Rock Elemental. Được các bạn đề xuất rất nhiều trong video trước. Làm sao để tôi có thể sống sót và thuần hóa được bọn người đá này? Thì ngay bây giờ hãy chuẩn bị một tô cơm thật là to để chúng ta cùng bắt đầu nào. Đây là lần đầu tiên tôi chơi trong một thế giới 100% thú. Nó lại yên ắng như thế này. Nó làm tôi không quen một tí nào cả. Cảm giác nó bất an kiểu gì á. Nhưng có vẻ như là tôi lo hơi xa thì phải. Vì bọn người đá này cái tầm target của nó khá là gần. Phải đi gần nó lắm thì nó mới chui ra khỏi cái lớp đá ngụy trang của nó. Cho nên khoảng thời gian này thì tôi cực kỳ dễ thở và có thể farm tài nguyên một cách dễ dàng và làm được bộ công cụ cơ bản mà không gặp trở ngại gì cả. Sau đó tôi định làm một cái sàn để đặt một cái lò nung ở trên đó vì khu này metal rất nhiều. Nhưng tôi chợt nhận ra một điều là tôi chưa có gia thú để làm lò nung, mà làm những cái công cụ bằng metal cũng cần phải có gia thú cơ. Yên cưỡi cũng cần có gia thú nữa cơ mà. Còn bên trong thế giới toàn là người đá như thế này thì phải kiếm ra ở đâu nhỉ? Trong số mod tôi có thêm vào, nó có cái mod thay đổi vật phẩm bên trong thính và sẽ có tỷ lệ xuất hiện ra bên trong đó. Ngoài ra sẽ có nhiều thứ cơ bản, ví dụ như là metal ingot. Nhưng để làm sao tôi có thể tìm được thính trong khi tôi còn đang đi bộ như thế này? Nếu mà có thấy thính thì chạy đến nơi thì chắc là khéo nó biến mất rồi. Tôi chạy dọc theo bờ biển để tìm câu trả lời thì có vớ được mấy cái thùng hàng. Bên trong thùng hàng thì có lấy được mấy cái rìu metal, thứ mà hiện tại tôi rất muốn làm mà không thể làm được. Khắp nơi trong thế giới này bây giờ toàn bộ là người đá không. Vớ vẩn là ăn cục đá vào đầu ngay ấy chứ. Tôi cứ nghĩ bơi nó sẽ an toàn vì tôi đang muốn đi đường tắt sang bờ bên kia nhanh hơn. Nhưng vừa mới bơi chưa được bao xa thì bị con người đá nó đang ngủ ở dưới nước phát hiện. Tốc độ bơi thì khá là chậm nên không thể nào né được cái cục đá đó. Tôi hồi sinh lại ở ngay gần đó và cũng may là lấy lại được xác. Tôi có nhớ ra một điều là trong map này nó có mấy cái xác cái heo chết khô. Không biết là nó có da không nhỉ? Tôi cũng không nhớ là nó có da hay không. Bây giờ tôi sẽ dâng hiến cái thân xác này cho bọn người đá ở đây và chọn hồi sinh lại ở trên góc bên phải của bản đồ. Vì trong trí nhớ của tôi, ở khu vực này có mấy cái xác cá chết khô. Nhưng trước tiên thì tôi sẽ cần phải farm lại đồ trước cái đã. Khi đã có được lại bộ công cụ, tôi lần mò ra chỗ mấy cái xác. Phải hết sức cẩn thận, chứ mấy con người đá nó cũng đang ngay gần đó thôi. Khi tôi chặt cái xác cá chết khô, nó cho tôi keratin, thịt thối, oi và đặc biệt là có da thú. Đây rồi, có lẽ nó sẽ là nguồn da duy nhất của tôi vào lúc này và đến hết video này luôn. Vì bây giờ mà tôi có giết được bọn người đá thì cũng không thể nào kiếm được da. Chặt xong được một cái xác cái heo, tôi đặt ngay một cái nền ở gần đó để đánh dấu lãnh thổ luôn. Kèm với đó là hai cái lò nung metal để nung số metal ít ỏi mà tôi vừa mới farm được ở quanh đây. Quanh chỗ này thì cũng có vài quặng metal đủ để tôi có thể dùng được khoảng thời gian đầu. Và keratin từ xác cá tôi lấy ra một ít để làm cái liềm của mod. Nó dùng để farm fiber mà sản lượng của nó cho cũng không thua kém gì cây liềm metal đâu. Ngoài bờ biển thì còn hai cái xác nữa, nhưng quanh đó thì có vài con người đá. Tôi phải nằm bò ra để tránh tầm nhìn của bọn nó và lặng lẽ chặt hai cái xác đó. Đến cái xác thứ hai, vô tình tôi lại bị phát hiện. Tôi đã cố gắng chạy thật nhanh để né cái cục đá, nhưng cục đá nó bay nhanh hơn tốc độ tôi chạy anh em ạ. Và để lấy lại được xác, tôi sẽ cần phải xả thân để dụ cho bọn nó xuống đi bộ dưới biển trước. Như thế thì mới có thể lấy lại được xác. Và khi tôi chết như thế này, xác của tôi chính là protein duy nhất trong thế giới này, cũng nên tận dụng triệt để từ nó. Sau đó tôi quay lại chặt nốt cái xác còn lại để lấy thêm da thú. Có ra rồi tôi về nhà nâng cấp bộ công cụ lên metal và bắt đầu đi farm thêm metal. Trong phần chơi này thì tôi sẽ cần rất nhiều metal đấy. Vì bọn người đá thì không dùng nỏ để tem được. Nó sẽ phải dùng một là rocket và hai là canon. Và thứ mà tôi sẽ dùng đó là canon. Thì rocket thì yếu lắm, không biết bao nhiêu đạn cho nó đủ. Bây giờ tôi sẽ cần đi tìm ít crystal trước cái đã. Ở khu này tôi có biết một cái quặng crystal ở ngay gần đây, nhưng nó đang nằm ở một cái chỗ rất là nguy hiểm. Tôi sẽ cần phải giúp bọn người đá ra khỏi khu vực đó. Tiếp xúc với bọn này nhiều thì cũng nhận ra một điều. Khi bọn nó bốc đá lên thì chỉ cần đứng sau mấy cái cây hoặc là một cái tảng đá lớn là có thể né được rồi. Ngoài ra thì cũng có thể né sang một bên là sẽ không bị đá rơi vào đầu. Nhưng lâu lâu thì cũng không thể tránh được đạn lạc. Nhưng mà như thế cũng tốt, tôi sẽ có thêm thịt để ăn. Chạy nhảy dụ người đá cũng mệt và thêm đói nữa. Tôi quay về nhà đặt cái campfire để nướng vài miếng thịt. Tiện thể làm thêm cây nỏ móc bám nữa để phòng thân. Nó dùng vô hạn nên là không lo đâu. Cái chỗ có crystal nó cũng đã vắng vẻ hơn rồi.
Bây giờ tôi chỉ cần cúi thấp người xuống và lặng lẽ đi vào trong đó, khai thác lấy cái mớ crystal đó. Có crystal, tôi về nhà làm ngay một cái ống nhỏm. Bọn người đá thì nó ngụy trang bằng cục đá của nó nên sẽ không hiện lên cái viền sáng xung quanh người chúng, nhưng vẫn có thể nhìn được cái thông số của bọn nó đấy. Tôi cứ mở rộng cái nền nhà ra một chút, đặt lên trên đó những cái bàn chế tạo cần thiết và nâng cấp bộ công cụ lên vài cấp để đi farm cho nó nhanh hơn và nhiều tài nguyên hơn. Trong phần chơi này thì chỉ có cắm đầu đi farm thôi. Cũng hên là khu vực này nó gần với núi lửa nên thành ra cũng khá là nhiều metal và nhiều tài nguyên khác nữa, cho nên việc đi kiếm tài nguyên thì cũng không thành vấn đề. Tiện đường đi farm metal, tôi ghé ở cái bờ biển xa hơn để kiếm thêm một ít gia thú nữa. Có thêm gia thú, tôi đặt thêm vài cái lò nữa để nó nung cho nó nhanh. Sau này tôi sẽ cần phải làm thêm vài cái nữa thì mới đủ năng suất được. Còn về phần chitin thì tôi có dùng mod, chỉ cần đặt 5 cái thùng này thôi là chitin xài xả láng. Sau đó tôi bắt đầu đi chặt thêm đá số lượng lớn để bắt đầu chế tạo xi măng. Vì đạn canon nó cũng cần khá là nhiều xi măng để chế tạo đấy. Đây là nguyên liệu chính để chế tạo một viên đây. Nó cần 20 xi măng, 30 thuốc súng, 80 metal ingot và 4 obsidian. Đó chỉ mới là một viên thôi đấy. Tôi sẽ cần rất nhiều đạn, cho nên sẽ phải đi farm rất nhiều thì mới có đủ nguyên liệu và tài nguyên để bắt bọn người đá được. Đá ở khu bãi biển này tôi chặt một hồi là hết trơn luôn này. Bây giờ tôi sẽ bỏ chúng vào trong cối đá kết hợp với cả chitin để làm xi măng số lượng lớn. Hiện tại thì tôi vẫn còn thiếu nguyên liệu để làm cái khẩu canon, kèm với đó là đạn, nhưng tôi sẽ tranh thủ làm cái bộ vật liệu xây dựng bẫy trước. Kèm với đó là bộ giáp metal nữa. Tầm này có giáp sớm thì cũng được, đỡ được vài phát đá rơi vào đầu đấy. Ở Đại Bác thì tôi đang thiếu khá là nhiều metal, kèm với một ít gia thú nữa. Gia thú thì không lo rồi, bây giờ chỉ có mất thời gian để chờ metal nung thôi. Trong lúc đó thì tôi tranh thủ chế thuốc súng luôn, chờ khi có metal thì sẽ chế đạn luôn là đẹp. Tôi đặt một cái bàn fabricator xuống và chế tạo một ít polymer. Tôi sẽ làm vài cái áo lặn và lặn xuống biển để kiếm ngọc trai. Tôi sẽ cần chế một ít electronic để làm bàn dịch chuyển, và có lẽ là tôi sẽ cần phải chế một cây drilling nữa, còn nó sẽ giúp tôi farm nhanh hơn đấy. Chứ cứ dùng mấy cái công cụ bằng tay thì không biết là đến bao giờ mới farm xong. Không những là trên bờ mà dưới biển cũng có người đá. Bọn này nó không có oxy nên là nó có thể sống ở bất kỳ đâu. Còn dưới lava thì tôi không biết nhá. Có ngọc trai rồi, tôi quay về nhà chế một mớ electronic. Sau đó có học công thức của bàn chemistry và cái lò nung lớn. Khi tôi học xong hai cái thiết bị đó thì lại có một cái suy nghĩ là giờ mà tôi dồn tài nguyên vào làm hai cái thiết bị này thì không biết là đến bao giờ tôi mới có thể bắt được một con người đá. Thay vào đó tôi dùng tài nguyên để chế tạo hai thiết bị này thì tôi sẽ đầu tư hết vào đạn canon, nó sẽ ok hơn nhiều đấy. Ví dụ như cái lò nung xịn này nó đang còn thiếu hơn 2k metal và gần 400 polymer. Nếu mà để cái số lượng metal đó thì ít nhất là tôi có thể bắt được 2 con người đá. Chắc có lẽ là tôi sẽ đầu tư vào làm cái cây drilling thì sẽ hợp lý hơn. Nó còn thiếu ngọc trai đen, metal và một ít polymer. Số lượng thì cũng không quá nhiều. Trong móc của tôi có thêm vào, có thể chế tạo được ngọc trai đen, nhưng nó yêu cầu cấp 100 thì mới có thể học được. Tôi hiện tại thì mới có 84 thôi. Tôi sẽ tranh thủ đi farm tài nguyên, nhân tiện thì cày thêm cấp độ luôn. Khoảng hơn một tiếng sau, tôi đã lên được cấp 107 và có thể học được công thức chế tạo ngọc trai đen rồi. Cứ 20 viên ngọc trai trắng thì sẽ có thể đổi được một viên ngọc trai đen. Số lượng thì chỉ cần đúng 36 viên. Tôi sẽ đổi chính xác số lượng luôn, chứ nếu có dư thì cũng không dùng tới, để không nó phí lắm. Có cái máy này, nó sẽ giúp tôi giảm bớt thời gian đi farm, vì nó có thể farm được fiber, gỗ, đá và cả metal nữa. Đây là tôi còn chưa nâng cấp nó lên đấy. Nâng cấp lên thì số lượng nó khủng khiếp hơn nhiều, mà nâng cấp lên thì nguyên liệu nó cần nhiều lắm. Nên thôi, dùng cơ bản cũng được rồi. Số lượng lò nung trong nhà của tôi cũng đã nâng lên 8 lò rồi. Giờ chỉ cần chờ thêm một chút nữa thôi là có thể bắt đầu thêm người đá được rồi. Trong lúc đợi tôi sẽ làm một cái remote và một cái bàn dịch chuyển để đi lại cho nó dễ. Sau đó là chế một cái khẩu canon và mang vật liệu xây dựng ra để bắt đầu đặt bẫy. Cái mẫu xây bẫy này thì tôi học ở trên mạng cũng khá lâu rồi. Nếu các bạn muốn xây lại thì có thể lên trên YouTube để kiếm nhé. Xây xong bẫy, tôi chế đạn thì được 9 viên. Chắc là tôi sẽ cần phải thêm một chút nữa thì mới đủ đấy. Trong quá trình đó thì tôi sẽ bắt đầu đi dụ một con vào trong bẫy luôn. Khẩu canon thì phải dụ người đá vào trong bẫy trước. Sau đó là căn chỉnh tầm nhìn của nó và đặt ở một cái vị trí thích hợp. Đặt khẩu súng xong, phải chỉnh cái tầm bắn làm sao cho nó đúng vào đầu của nó. Và đặc biệt có một điểm ở đây là vị trí đứng của người chơi. Con người đá nó phải nhìn thấy nhá, chứ không là khó bắn lắm đấy. Và đó là con người đá đầu tiên mà tôi bắt được. Nó tốn của tôi đâu đó hết khoảng 15-16 viên thôi. Trong cái bản mod tôi thêm vào, có thể chế tạo được kipple trên người. Mà chế tạo được kipple chỉ cần có quặng metal là có thể chế tạo được rồi. Thêm luôn bằng kipple cho nó nhanh.
Yên cưỡi thì tôi cũng đã làm sẵn một cái và có nâng cấp lên một cấp độ rồi. Con này nó có thể farm được cây và có thể farm được đá, nhưng mấy cái như là quặng thì nó lại không thể farm được. Cứ đấm vào quặng metal thì auto nó biến thành đá. Tôi nghĩ đó là tính năng của con người đá này, nó như vậy đấy. Nếu mà mang con này đi farm metal thì tốt nhất là không nha. Khu này còn một con 232 nữa và còn vài con nữa bên trong kia. Cấp của mấy con đấy cũng trên 200 cơ. Tôi sẽ đợi thêm khi nào đủ đạn, tôi sẽ bắt mấy con đó về luôn. Sau khi treo máy thêm được một lúc nữa thì tôi cũng đã có thêm nguyên liệu để chế thêm đạn rồi. Cộng với số đạn còn dư trước đó thì hiện tại tôi đang có 18 viên, đủ để bắt thêm một con nữa rồi đấy. Đây là cách mà tôi dụ bọn nó vào trong bẫy đây. Chạy đến gần cho nó khùng lên, sau đó là vừa chạy vừa cố gắng né cục đá to bự của nó ném. Khi nó vào bẫy rồi thì cứ bắn 3 phát rồi nghỉ một chút, cho đến khi nào nó ngất thì thôi. Vậy là tôi đã có được em thứ hai rồi. Tôi đeo Yên cưỡi lên cho em nó và mang em nó đi đấm nhau thử. Tôi ném đá vào một con đang nằm ở ngay gần đó để gọi nó ra solo 1-1. Sát thương cơ bản của con này cũng khá là to, mà bọn này nó cũng khá là trâu. Đây là hai thằng người đá đang đấm nhau nhá. Nếu mà thay vào đó là một con Rex mà đấm nhau với một con người đá thì tôi sẽ bắt con người đá. Vì thú thường tôi nghĩ là chỉ có Kacha với Gigan thì mới có thể ăn được con người đá thôi, chứ làm gì có con nào có thể cắn được. Đó là sát thương cơ bản. Còn khi tôi tăng điểm vào đam cho nó thì số đam đã lên hơn 2k rồi. Cũng khỏe phết đấy chứ đùa. Và bọn này thì nó không có giới tính nên không thể nào phối được. Chắc là tôi sẽ cố gắng bắt khoảng 10 con thôi nhá. Chứ mà để bắt nhiều hơn thì farm mệt lắm. Ăn xong là chỉ có cả ngày đi farm thôi đấy. Bây giờ tôi sẽ làm một cây súng thu thú và vài quả cầu thu thú. Trong thời gian chờ metal nó nung, tôi sẽ mang một con đi kiếm artifact. Nó chỉ có giúp tôi đỡ đòn khi đi qua mấy cái chỗ đông người đá thôi. Lúc sau thì vẫn phải đi bằng dù với cái nỏ móc bám thì mới có thể đi nhanh hơn được. Đây chính là cái hang dễ tìm artifact nhất đây. Lúc nào nó cũng xuất hiện sớm nhất. Bên khu núi lửa hang rồng gần nhà tôi cũng có một cái hang có artifact. Cái hang này thì nó cũng khá là to, nhưng artifact trong mấy cái hang này nó lạ lắm. Bình thường artifact chỉ cần chờ 1 đến 2 phút thôi, mà trong cái hang này tôi chờ đến 30 phút không hề thấy nó xuất hiện. Thậm chí là tôi còn quay lại 2 lần cơ mà vẫn không thấy nó đâu cả. Nếu các bạn biết lý do thì để lại bình luận nhé. Vì mất thời gian chờ đợi quá nên tôi đành phải dùng chức năng của cái bản mod này, đó chính là đổi artifact. Nó có thể đổi được tất cả artifact đang có trong game này luôn, trừ map mới thôi. Và đó là cách mà tôi có được artifact dễ dàng. Tôi sẽ chế thêm 3 cái bàn dịch chuyển nữa. Sau đó là quay lại cái hang đầu tiên. Tôi sẽ đặt một cái ở đây để có gì quay lại lấy cho dễ. Ở đầu nguồn nước gần khu đó cũng có một cái chỗ có artifact, nhưng đến nơi tôi thấy bên dưới cái hồ toàn là người đá thôi, trông cứ hơi rén nên tôi phải thả 2 con người đá của tôi xuống để cho nó dọn dẹp bên dưới đó. 2 con của tôi thì nó có Yên cưỡi với đã tăng một chút điểm rồi nên cũng yên tâm là có thể dọn dẹp được hết bọn nó. Và bọn người đá hoang thì nó cũng trâu cơ, đánh trông cũng khá là vất vả đấy chứ. Trong lúc bọn nó vẫn đang đấm nhau, tôi tranh thủ lặn xuống bên dưới công trình cổ đại để tìm artifact ở khu này. Cái artifact ở đây nó cũng không khác gì bên núi lửa cả. Chờ mãi mà không thấy nó xuất hiện. Tôi định chờ thêm nhưng mà thôi, không biết là chờ đến bao giờ. Cho nên tôi quay lên gọi 2 con người đá của tôi để đi đến cái hang tối trên núi cao. Nó gần một cái tàn tích cổ đại khác. Cái hang này nó là một cái hang tối. Trong hang này thì nó cũng khá là rộng, phải kiếm dữ lắm thì mới có thể thấy được cái artifact của hang. Artifact của hang này thì nó xuất hiện liên tục. Nó giống với cái đầu tiên mà tôi đã lấy. Tôi sẽ đặt một cái bàn dịch chuyển ở đây và một cái ở ngoài cửa hang, vì bên ngoài không thể nào dịch chuyển trực tiếp vào bên trong này được nên phải đặt một cái ở ngoài cửa. Trong khoảng thời gian đó tôi cứ đi về bằng cái bàn dịch chuyển để lấy artifact và mang 2 loại artifact đó về, đổi lại mấy cái khác bên trong bản mod. Những cái khoảng thời gian chờ artifact nó xuất hiện lại thì tôi cũng bắt thêm vài con người đá nữa để cho nó đủ đội hình. Rồi lại tiếp tục đi lấy artifact. Để cho đủ 10 cái của map, artifact đã có đủ rồi. Bây giờ chỉ cần bắt thêm vài con nữa cho nó đủ đội hình 10 con là xong rồi.
Để cày điểm nhanh hơn cho bọn nó, tôi sẽ kéo mấy con mới bắt xong, cho chúng nó đi thẳng vào đám đông ở bên kia luôn. Như thế tha hồ mà đấm nhau. Đây là toàn cảnh những thằng to xác đang đấm nhau đây. Sau khi đã cày điểm sơ qua cho bọn chúng xong, tôi gom cả đám sang bên trụ bot rồi dùng quyền admin để lấy nguyên liệu triệu hồi bot. Vì trong thế giới này chỉ toàn là người đá thôi mà. Khi đến chỗ bot, con Manticore là con lao đến đầu tiên. Lớp da của con Manticore nó cũng khá là dày, thậm chí là còn dày hơn cả bọn người đá cơ. Trong khi là bọn người đá nó còn đéo yên rồi nhá. Đánh được một lúc thì có vài con người đá nó hẹo luôn. Đấm con rồng thì thấm, mà đấm con Manticore thì khổ quá trời. Đấm xong con rồng, trong lúc con Manticore đang bay lên, tôi tranh thủ hồi máu lại cho mấy con còn lại. Lọ thuốc hồi máu này là của mod, uống một bình là đầy máu luôn. Tranh thủ hồi cho bọn nó rồi đánh nhau tiếp. Và đó là toàn bộ quá trình sinh tồn trong một thế giới 100% là Rock Elemental. Nếu các bạn có yêu cầu làm về con thú nào tiếp theo, hay là bất kể con thú nào trong mod, thì tôi sẽ chiến hết nhá. Nhưng các bạn phải bấm like và đăng ký mạnh tay vào. Và phải để lại bình luận con thú mà các bạn yêu thích. Con thú nào được các bạn bình luận nhiều nhất, hoặc là like nhiều nhất, thì nhất định là video sau tôi sẽ làm về con đó luôn nhá. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại.